Elon Musk cảnh báo nước Mỹ sẽ phá sản nếu không chịu cải tổ chính phủ. Elon Musk cùng Tổng thống Donald Trump tại Nhà Trắng nói Mỹ sẽ phá sản nếu không cắt giảm nhân viên. Elon Musk đã xuất hiện lần đầu trước công chúng cùng với ông Donald Trump tại Nhà Trắng hôm ngày 11 tháng 2 theo giờ Mỹ để công bố những quyền lực mới nhằm cải tổ chính phủ Mỹ. Ngay giữa lúc cậu con trai của ông trùm công nghệ đang cố gắng giành lấy sự chú ý, đội chiếc mũ lưỡi chai có dòng chữ Make America Great Again giúp nước Mỹ vĩ đại trở lại, màu đen, áo phông và áo khoác ngoài màu đen. Ông chủ của các công ty SpaceX và Tesla nói chuyện với các phóng viên tại phòng bầu dục trong khi Tổng thống Mỹ ngồi sau chiếc bàn kiên định lịch sử. Được ông Trump giao nhiệm vụ lãnh đạo các nỗ lực cắt giảm chi phí liên bang thông qua cơ quan có tên Bộ Hiệu quả Chính phủ DOGE của ông, Musk cảnh báo rằng nước Mỹ sẽ phá sản nếu không cắt giảm. Người giàu nhất thế giới bác bỏ những lời chỉ trích về sự thiếu minh bạch và có thể xảy ra xung đột lợi ích trong lúc thực hiện công việc của mình. Ông thừa nhận mình sẽ mắc sai lầm nhưng cho biết ông sẽ giải quyết được vấn đề mà ông gọi là sức mạnh của một bộ máy quan liêu không được bầu chọn. Ông Trump đã ký một mệnh lệnh để trao thêm quyền lực cho DOGE với mục đích ra lệnh cho những người đứng đầu các cơ quan chính phủ chuẩn bị cho nhiều đợt cắt giảm. Những đợt cắt giảm trước đó đã gây chấn động nước Mỹ. Các nhà phê bình đã chỉ trích việc cắt giảm do Musk lãnh đạo là sự tập trung quyền lực quá nhiều của Tổng thống. Mặc dù buổi họp mang đậm yếu tố chính trị, nhưng vẫn có những khoảnh khắc khiến Musk phải chuyển hướng sự chú ý. Đôi lúc rất khó để giữ được sự trang trọng, Musk nói khi cậu con trai nhỏ X, tên đầy đủ là XRC, bắt đầu huyên thuyên và vặn vẹo trong lúc ông đang phát biểu. Đôi lúc trong phòng bầu dục, cậu bé mặc chiếc áo khoác màu nâu quỳ xuống và dựa vào bàn của ông Trump khi cha của cậu vẫn đang phát biểu. Khi Musk nói về nợ tiêu dùng, cậu bé lại ngoáy mũi. Đó là vẻ ngoài không chính thống thường thấy của Musk. Phong cách mang đậm tính biểu tượng của ông chính là một yếu tố tạo nên sự thu hút đối với Tổng thống Trump khi ông tìm kiếm một người dẫn đầu cho cuộc cải tổ sâu rộng của mình đối với chính phủ Mỹ. Musk, nhà tài trợ lớn nhất cho chiến dịch tranh cử của ông Trump với số tiền lên tới 1,4 tỷ USD, đã tuyển dụng một đội ngũ trẻ để thúc đẩy một chương trình hiệu quả tàn nhẫn. Kế hoạch này đã đóng cửa một số cơ quan liên bang và gửi các nhân viên Mỹ ở nước ngoài về nước, đồng thời gây ra các cuộc chiến pháp lý trên khắp đất nước và làm dấy lên cáo buộc về việc chiếm đoạt quyền lực bất hợp pháp. Khi được phóng viên hỏi về những kẻ gièm pha mình, Musk ban đầu nói đùa rằng tôi có những kẻ gièm pha. Tôi không tin điều đó. Trước khi tuyên bố rằng nhờ chiến thắng trong cuộc bầu cử của ông Trump, bạn đã thấy được sự ủy nhiệm mạnh mẽ hơn bao giờ hết từ công chúng. Người dân đã bỏ phiếu cho một cuộc cải cách lớn của chính phủ và đó là những gì mọi người sẽ nhận được, Musk nói. Musk cũng bị cáo buộc là đạo đức giả vì ông thường xuyên chỉ trích các quan chức không được bầu chọn, trong khi bản thân ông là một quan chức không được bầu chọn, nắm giữ quyền lực to lớn. Ông trùm công nghệ cũng phải đối mặt với những câu hỏi về xung đột lợi ích có thể xảy ra khi SpaceX có hợp đồng trị giá hàng tỷ USD với chính phủ. Musk đã bác bỏ những lời chỉ trích, nói rằng ông rất minh bạch và nói thêm, tôi không hề nghĩ rằng mình có thể thoát khỏi điều gì đó. Tôi sẽ không ngừng bị giám sát một cách kỹ lưỡng. Sau Musk, đến lượt ông Trump phát biểu. Tổng thống Mỹ đã ca ngợi công việc của Musk cho đến thời điểm hiện tại và bắt đầu một bài phát biểu dài chỉ trích các thẩm phán Mỹ đang ngăn chặn một số kế hoạch của họ. Số mới nhất của tạp chí Time mới đây đã gây xôn xao với trang bìa có hình Musk đằng sau chiếc bàn kiên định của Tổng thống. Tuy nhiên, Musk đã lập tức thể hiện rằng ông biết ai là ông chủ. Tôi thường xuyên xác nhận với Tổng thống để đảm bảo rằng đây là điều mà Tổng thống mong muốn. Vì vậy, chúng tôi nói chuyện hầu như mỗi ngày, Musk nói.